EO và Nai đều đang phải bỏ chạy rồi. Faker lao lên hơi đơn độc nhưng vẫn đang khiến cho EO phải đập xuống, và Clyde một mình bỏ chạy trong bất lực thôi. Và ván đấu này sẽ gọi tên T1. Không có cách nào khi mà họ đẩy được đối phương vào một vị trí nhỏ hẹp. Những tia truy kích, những tên lửa định hướng của Faker và Guma đan xen nhau, nó gần như là không thể né với BLG. Và chỉ còn lại một mình Nai, người không có tốc biến. Ta biết rằng anh ấy không có cơ hội pha tràn vào cuối cùng đến từ bên phía đội của T1 để giành lấy lợi thế ở trong cặp trận BO3 này. Nai cố gắng bỏ chạy, bị dính thái rất là san, thêm cả bola băng, cái kết cho BLG tại map thi đấu đầu tiên. T1 vươn lên dẫn trước 1-0. Nhiều chiêu cuối vào người như vậy thì Nai né sao hết được đây, cả bộ là bằng cả đó là thế dương gạ săn, và đó là một trận đấu thuyết phục T1 để có thể vượt lên trong cặp BO3 này. Sẽ là một trận đấu đo tay, một trận đấu thi xem ai là người kiểm soát chất tướng và kéo đấu tốt hơn đến từ bên phía đội T1 cũng như là BLG. Cái khả năng sốc sát thương của con bài Corki đang tỏ ra là hiệu quả hơn Tristana trong tay Faker rồi. Cả hai người đều phải hướng tới cho mình cái giày giáp người bạn đầu tiên, nhưng sát thương rất nhiều đến từ EO đã cấp 7 rồi. Siêu bom địa ngục thiết cho EO từ Guma và đánh thưởng chiến công đầu dành cho BLG. Keria cố gắng dãy nhưng dù sao thì đấy cũng chỉ là Maokai muốn dứt điểm đi người chơi hỗ trợ đến đối phương, nhưng On bật lên lớp giáp quá dày, tốc biến vẫn chưa đủ ra tường. On chạy mất và đây là double kill dành cho EO. Không với nổi đến từ vị trí của Keria. Nhưng ở đường dưới chúng ta lại đang thấy Keria bị quay. Keria chiêu hồi lại chiêu cuối, cố gắng tung người đối phương để câu thời gian. Keria còn tốc biến nhưng sát thương là quá nhiều. Siêu bom địa ngục giữa tâm và đó là cú đá dứt điểm từ Bin. Không chỉ là chưa ăn được cái trụ một đường trên, bên phía đội T1 có nguy cơ mất luôn hai trụ đường dưới. Đó là sự đáng sợ của quân Magic thôi, khả năng đẩy đường là siêu nhanh kể cả so với cả những xạ thủ khác. Có những cú ping, bên phía BLG đang muốn vào, lượng máu Baron chỉ còn lại ngưỡng 6000, nhưng Bin không dịch chuyển, không câu được dịch chuyển đến từ bên phía đội của BLG. Bin đẩy tiếp và bây giờ BLG chỉ cần câu dầu thôi, họ đang có lợi thế với những quả bom được quăng ra đến từ EO. Quyền lực thiên nhiên bung ra nhưng nó chỉ trúng On. Keria vẫn chưa tìm được mục tiêu. Faker quay trở lại hàng Baron và đây là tình huống dịch chuyển đến từ Bin. Máu tụt quá nhiều. Keria hắc ám soi dọi không nhiều sát thương. Baron nó dành cho bên phía đội T1 nhưng họ đang tìm cách thoát ra khỏi khu vực này. Faker mất nhiều máu, cố gắng bắn vào Bin, sát thương chưa đủ, tốc biến chặt quy hạ được một người nhưng Guma đã gục xuống ở tuyến sau. Honor và Zeus cố gắng quẩy nhưng họ không có lối về trong pha này. Những chiếc lao trượt và phải bỏ chạy bằng tất cả những gì mình có là những gì mà T1 đang làm. Baron dành cho T1 nhưng họ đang bị tẩy những lá bùa đó rất nhiều, và có lẽ sẽ chỉ giữ được bùa trên nửa của Honor thôi. Rút hết đường lùi rồi và anh ta buộc phải lao vào trụ đối thủ. Mã gục dành cho Nai. Sẽ là một con Baron free dành cho bên phía BLG thôi. Tôi không nghĩ rằng là với tốc độ ăn Baron đến thế này của BLG mà T1 còn có thể can thiệp được cả. Thậm chí là BLG còn rảnh tới mức mà đưa người về phòng thủ trụ một đường giữa luôn. Nhưng người vừa về để mua thêm móng vuốt Sterak là Bin, và khả năng chống chịu đến từ Bin vừa tăng mạnh đột biến. Quyền lực thiên nhiên được sử dụng, Bin sẵn sàng để dịch chuyển. Zeus tạt cánh vào, anh đang phải lùi ra, sát thương đến Xuyên là quá nhiều, đã bay nửa cây đến Zeus rồi, pha tốc biến vào ôm bên Keria, thêm cái chiêu cuối xuyên qua đến từ vị trí Senna nhưng Zeus mới mất nhiều máu, anh ta đang bị thả diều bởi đối phương, không có sát thương trả người trở lại đến từ bên phía đội T1. Keria tụt máu, tối ốc từ được gửi, Bin đá vào Guma, Honor hỗ trợ xạ thủ của mình nhưng bên phía đội T1 đang vụn vỡ, mạng cho Bin, người bị bỏ lại là Honor. Và chúng ta biết rằng trận thi đấu thứ hai, ván thi đấu thứ hai là của bên phía đội BLG. Những nỗ lực cuối cùng đến Faker không thể thay đổi được điều gì cả, 1-1 cho BLG. Một ván thi đấu áp đảo hoàn toàn đến từ BLG và họ không để cho T1 còn có thể thực hiện được điều mà T1 làm tốt nhất, đó là khai thác sai lầm, bởi vì đây là một ván đấu BLG không mắc một sai lầm nào cả. Một chiến thắng còn hủy diệt hơn những gì T1 làm ở map thiếu trước 2-17 và kết thúc trận đấu ở phút thiếu thứ 31. Mọi thứ là còn nguyên và chúng ta sẽ có ván thi đấu thứ 3 ngay trong cặp trận mở màn của Esports World Cup, cặp đấu giữa Bilibili Gaming và T1. Có thể nói là một line-up đôi công của cả hai bên. Những sự lựa chọn tướng hoàn toàn hướng về đó là giai đoạn những tình huống giao tranh. Chính xác người chơi đường giữa hoàn toàn có thể tiếp tục ôm nhau tại khu vực này. Thêm một khoảng thời gian nữa, có pha can thiệp lên khu vực đường trên. Zeus né được thành công cái lao, cố gắng chạy về. Tốc độ đến từ Na Tí Nị đã bị ép tốc biến thì quyết định bắn trụ luôn. Bin nhảy vào, đối phương không có Na khổng lồ và chiến công đầu dành cho Xuyên. Và khi mà cái thần kiếm đủ số nữa thôi thì sẽ là một hiểm họa dành T1. Đây thiết mệnh khả biến chính xác với EO
đang cố gắng dồn sát thương rồi. Eo đang chạy mất thanh tẩy và Eo không chạy nổi. Cry tới nhưng có vẻ là hơi muộn màng. Về cơ Cry bị đẩy ngược về. Đấy sẽ là cơ hội cho bên phía đội của T1 thì lao vào, nhưng pha quay tay đến từ bên này ta đang dồn bên phía đội của T1 ra. Nai yếu máu, chưa sát thương dứt điểm, tốc biến làm choáng, vẫn thiếu sát thương, shut down được đi vị trí của Nai. Con rồng lửa còn 4.000 máu và trừng phạt đến từ Honor cũng như đối phương vẫn đó là rồng dành cho Gumayushi. On đang bị kẹt, sân khấu tử thần được mở, đường về rất dài dành bên phía đội của BLG. On trúng viên 2 và anh ấy sẽ nằm xuống theo của đối phương thôi. Viên 4 trúng vào eo, Faker dí theo. Keria đang ở đây và Keria làm một cách quá đơn giản cho bên phía đội T1 có thể tiếp cận được vào đối phương, muốn đuổi đối phương tới tận cùng trời cuối đất. Và bên phía đội BLG đang phải chạy về hướng trụ của địch. Có pha dịch chuyển để hỗ trợ nhưng Zeus đã quay trở lại và Zeus có tốc biến. Anh ấy nhìn thấy Swin, Kuma cũng chỉ chờ đồng đội của mình tạo tiền đề để có thể xả sát thương vào thôi. Và choáng đến Keria, người chơi quan trọng đối phương đang bị khóa chết. Và đây sẽ là sự hủy diệt của bên phía đội T1 dành cho BLG. Và quá đẹp từ Jules. Eo là người cuối cùng chiến thắng toàn tập dành cho T1 trong pha giao tranh này. Rút thì cứ như thế rồi lao lên, kể cả đang ở trong dạng thí nị, Thanh vẫn rất tự tin khi lượng độ đang được lấp đầy là rất nhanh chóng rồi. Sân khấu tử thần ép lùi toàn bộ cả 5 thành viên của Billy ra xa của khu hàng Baron và sẽ là quay về ăn một con Baron free đến từ T1 thôi. Thậm chí là Keria còn mở cổng đi thẳng vào mặt bên phía đối phương, pha tốc biến làm choáng Swin đang bị nhắm tới, sát thương chắc chắn là đủ. Bấm đồng hồ cát cố gắng kéo thời gian, Zeus tốc biến theo làm choáng được hai người lao vào cứu cũng kẹt lại, sát thương quá nhiều đến từ bên phía đội T1. Elon và Bin đang phải lùi nhưng Faker nhảy lên, anh ta muốn hủy diệt tất cả, mang cho Faker. Bin mất nhiều máu và đây sẽ là cái kết dành cho BLG. Hủy diệt đến từ T1 sau phút thiếu thứ 20. Đó là một thế trận hoàn toàn một chiều 27 dành cho T1 cùng với một Honor, cùng với một Gumayushi và Faker quá xanh xao. Và xin được chúc mừng T1, họ sẽ là đội tuyển đi tiếp tại Esports World Cup Liên minh huyền thoại năm 2024 với chiến thắng 2-1 trước Bilibili Gaming, đại diện của khu vực LPL. Rất bất ngờ với cách mà T1 xử lý ván thi đấu này ở nửa sau của phút 20. Nhưng họ thuyết phục chúng ta rằng bên phía đội T1 xuất sắc hơn ở trong ngày hôm nay. Trải nghiệm thế giới thể thao không giới hạn cùng FPT Play.